một thời gian chuẩn bị, ngôi nhà chung series 5 đã có sự thay đổi. Ngay từ đầu chương trình, các thành viên ngôi nhà chung đã có một chuyến đi chơi dài ngày tại Đà Lạt, thành phố ngàn hoa. Các bạn trẻ thuộc nhiều ngành nghề, đến từ nhiều nơi, lên chung một chuyến xe khởi đầu cho câu chuyện đi tìm tình yêu của chính mình. Họ là ai và câu chuyện tình yêu của họ sẽ đi về đâu? Lớp học mùa 5. Trần Tuấn Đạt, 29 tuổi, hiện là giảng viên trường Đại học Khoa học Xã hội và Nhân văn, đã 3 năm rồi chưa yêu ai. Trịnh Thanh Phú, 28 tuổi, là người dẫn chương trình, anh chàng đã trải qua 3 mối tình. Ngô Thế Dũng, 28 tuổi, kỹ sư công nghệ thông tin, chỉ mới có 1 mối tình. Phùng Đức Nghĩa, 26 tuổi, hiện đang là nhân viên ngân hàng, đã trải qua 2 mối tình. Điêu Thúy Vi, 26 tuổi, kinh doanh thời trang, đã trải qua 4 mối tình. Phạm Đắc Kim Tuyền, 21 tuổi, hiện đang là sinh viên, đồng thời cũng là streamer cho các spa chăm sóc da, làm đẹp. Tuyền đã có 2 mối tình chính thức. Huỳnh Tô Gia Hòa, nickname là Danh Hy, 21 tuổi, là một người mẫu ảnh với công việc tay trái là diễn viên cho các clip ca nhạc, đã trải qua 2 mối tình chính thức. Đinh Bảo Yến, 23 tuổi, là một ca sĩ trẻ, hiện đang lấn sân sang lĩnh vực diễn xuất, đã trải qua 2 mối tình. Dũng đã hóa giải được hiểu lầm với Vi, tuy nhiên Phú đã công khai tấn công Vi. Tuyền ngày càng thể hiện sự thân thiết với Đạt, dù cho Nghĩa vẫn không ngừng thể hiện tình cảm với cô nàng. Các câu chuyện tình tay ba trong nhà chung ngày càng phức tạp. Vi loại người nó khép kín như vậy á, nên anh đâu có trách đâu. Cũng đâu là gì đâu mà được trách. Phú sẽ có một cái phần quà riêng dành cho Vi, là để Vi luôn luôn là được bình an trong cuộc sống. Và cái này là hồ lô thật. Có lúc chương trình mình đi tiếp. Đi đi chú. Sau những ngày dã ngoại vui vẻ tại Đà Lạt, các thành viên chuẩn bị di chuyển về ngôi nhà chung thì bất ngờ Hy lại bận việc phải ở lại, khiến ai cũng ngậm ngùi chia tay trong tiếc nuối. Chuyến xe hồng lăn bánh chỉ với 7 thành viên và chủ đề bàn tán đầu tiên là tối nay ăn gì? Bạn vô ăn đi. Ăn lẩu nha. Ý kiến ăn lẩu được nè. Rồi ăn gì em? Em theo ý kiến của Tuyền. Tiền không không ăn ăn đi. Dạ. Tiền nói tiền không ăn, xuống tiền không ăn luôn. Thì em sẽ chở Tuyền đi ăn. Lấy gì chở? Hả? Lấy xe luôn. Lái xe ô tô. Em nhiều khi anh thấy em tự tin mà theo kiểu cái gì á, tự tin cái kiểu mà không phải của loài người đó. Ai trả dĩa ba cho em đi. Mọi người về ăn dê được không? Trên đường về có dê. Được. Lẩu dê. Đến lúc chốt được món ăn thì cũng là lúc mặt trời lặn. Dừng chân tại Bảo Lộc, các cặp đôi tranh thủ có một buổi tối hẹn hò với nhau trước khi về tới ngôi nhà chung. Và đầu tiên là cuộc hẹn đầy nghi ngờ giữa Nghĩa và Yến. Em thấy ấn tượng của em với lại 4 bạn nam trong xe như thế nào? Ấn tượng thì chắc là anh Phú quá, anh nói quá nhiều thì sẽ ấn tượng, tại vì nói nhiều quá thì mình phải nghe mình tiếp thu, rồi mình thấy anh này có cái đặc điểm nổi trội. Còn yêu quý nhất thì đương nhiên là anh Đạt. Chắc anh biết điều đó. Vậy là em thực sự thích anh Đạt không? Thích thì cũng không phải là hoàn toàn thích nhiều, nhưng mà giống như kiểu anh em rồi quý nhau, hợp tính nhau, rồi đùa giỡn á. Anh thấy em hợp với Phú hơn mà. Không, có những cái không phải là mình cứ nghĩ hợp là hợp, anh hiểu không? Giống như là em nghĩ là nhiều khi một người có thể nói chuyện với mình rất là hợp, mình rất là yêu quý và coi người ta giống như là người thân của mình, nhưng mà đó không phải là tình cảm trai gái. Hiện tại thì em chỉ có một cái là cái mẫu đàn ông em thích á, trong cái tương lai là cái tính cách giống anh Đạt thôi, chứ không phải là em đang có tình cảm trai gái với ai trong đoàn. Bởi vì em nói chuyện với tất cả các anh đều là rất là thoải mái mà. Em có nhận xét gì về anh không? Anh hả? Anh thì vui, dễ thương, dễ chịu. Nhưng mà không bằng anh Đạt. Không phải nữa, với lại em suy nghĩ anh là bồ của Tiền, cho nên đâm ra em cũng không để ý nhiều lắm. Anh hiểu không? Anh suy nghĩ gì về em? Anh cảm thấy em là một người rất là hòa đồng và vui tính. Anh chưa bao giờ thấy một bạn gái nào mà có thể giúp cả đàn vui lên như vậy á. Và thực sự là anh cười rất nhiều từ ngày mà em bước lên xe đó. Vậy hả? Rồi xong. Tiền nếu mà nghe được cái buồn lắm nha anh.
Anh chỉ nói lên sự thật về suy nghĩ của mình thôi. Dạ. Trời ơi, tự nhiên Nhưng mà thường những người con gái mà làm anh vui thì anh lại có cảm tình hơn cả. vậy à. Em lại tưởng là những đứa khùng như em ít có người thích chứ. Chủ yếu là người ta cảm thấy thích được làm bạn thôi. Nếu mà ai cũng nghiêm túc hết thì chuyện ở nhà thì có gì vui nữa đâu. Đi chơi thì đâu có gì vui nữa. Vậy. Anh cứ nghĩ em nói là anh Đạt là cặp đôi bí ẩn đó. Xin lỗi với đó. Thiệt mà. Trời ơi, em đến sau cùng với anh Đạt nữa. Anh với anh Đạt anh với mọi người ngay từ tập đầu đã nói là chắc anh Đạt bữa đầu tiên bận đi về để chăm sóc bạn gái đó. Vậy cho anh hỏi là nếu mà anh không phải là cặp đôi bí ẩn với Tuyền thì em thấy anh sẽ hợp với ai? Nếu anh không phải là cặp đôi bí ẩn với Tuyền hả? Đây là câu hỏi thôi nha, chứ em nghĩ là anh là cặp đôi bí ẩn rồi đó. Thì em không biết anh sẽ hợp với ai. Em sẽ hỏi ngược lại anh. Nếu anh không phải là cặp đôi bí ẩn thì người anh muốn tìm hiểu đầu tiên là ai? Cho hiện tại thời điểm này. Đến bây giờ thì câu trả lời của anh vẫn là Tuyền. Đó thấy không? Vẫn là Tuyền. Vậy thì có lý do gì đâu mà mình phải hẹn hò để làm gì? Đúng không? Đúng. Thì đó. Hôm nay thì tự nhiên vô tình là mình lại có một cái cuộc hẹn với anh Nghĩa. Thì cũng hơi bất ngờ, tại vì từ trước với mình luôn nghĩ anh Nghĩa là bạn trai của Tiền, là hai người là cặp đôi bí ẩn. Mình luôn nghi ngờ như vậy và mình cũng đã chắc chắn một cái phần trăm rất là lớn trong đầu rồi. Cho nên khi mà hẹn hò với Nghĩa mình cảm thấy giống như là hai người bạn với nhau, xong rồi tự nhiên hẹn hò thấy nó kỳ kỳ sao mà hai người nói chuyện nói chung là chỉ gồm là một chữ thôi. Có vẻ như là tính cách của hai người là khá giống nhau, cũng điên thì cũng thừa biết hiểu tính nhau và cảm thấy rằng là nếu mà cùng điên như vậy thì đã quá hiểu nhau rồi, cho nên có lẽ là không phải là gu của nhau. Cùng lúc đó, Phú cũng có cuộc hẹn riêng với Tuyền. Em sao? Anh thấy là mọi chàng trai đều đổ dồn về em. Tại vì thật ra á, thì em thấy là mọi người đang nghĩ là kiểu em là kiểu dễ gần hơn mấy chị kia, cho nên là mọi người thích. Không phải là thích mà là nói chuyện với em tự nhiên hơn. Tại vì thật ra là thấy anh Đạt hiện tại là đang quan tâm mọi người đều như nhau. Có thấy là anh Đạt hơi quá không? Khi mà anh Đạt hôn em, hôn Yến, hôn người này người kia. Em nghĩ là anh Đạt vui thôi. Thì em thì cũng không suy nghĩ gì nhiều. Nhưng mà tại vì thấy anh Đạt á, nếu mà là anh Đạt đối xử với mình em như vậy em sẽ suy nghĩ. Còn lần này em thấy anh Đạt vừa đối xử với em như vậy, vừa đối xử với chị Yến, chị Hy hay chị Vi như nhau hết. Thấy anh Đạt có thể ôm bất cứ ai, hôn bất cứ ai. Nói chung là không biết nữa, với em thì anh cũng Chứ như hôm qua đi, anh ôm chị Yến, anh bế chị Yến. Lúc mà tỏ tình, cái màn tỏ tình á, anh bế chị Yến đi vô. Và em muốn anh sẽ lấy em làm vợ, rồi chúng ta sẽ cùng nhau đẻ những đứa con. Chúng ta sẽ đi du lịch và mỗi ngày sẽ cười cùng nhau. ok, vô. Thì em bế chị Yến thôi mà, anh bế Yến thôi mà, anh có làm gì đâu. Nhưng mà chưa ai bế em như vậy hết. Ông Đạt ổng ôm em tối ngày, em kêu chưa bế. Nhưng mà có bế đâu. Không bế nhưng mà ổng ôm cứng ngắc. Lúc mà nghe Phú nói là Phú khó chịu khi mà mình với anh Đạt vô tư quá, hình như Phú đang ghen. Bây giờ hình như cảm nhận được là Phú đang ghen và Phú cảm thấy khó chịu và không thích mình như vậy. Tại vì anh đang thấy là em thôi thì chắc là em đang mến anh Đạt. Không phải, thật ra Nghĩa ôm em cũng bình thường mà. Anh có thấy Nghĩa ôm em không? Nghĩa ôm em nhưng mà không phải theo kiểu của anh Đạt ôm. Kiểu anh Đạt ôm là ôm choàng vào lòng luôn. Còn Nghĩa chỉ dám là kéo em lại. Em nói vậy nè, thôi. thật ra Nghĩa đang bị ngại, còn em thấy anh Đạt lại không ngại. Tại vì anh Đạt đang có suy nghĩ tất cả mọi người đều như nhau, đều là bạn bè. Thì anh Đạt vô tư quá. Em đang có suy nghĩ như vậy, còn Nghĩa không dám hành động với em như vậy. Tại vì Nghĩa bị ngại. Tại vì Nghĩa thích em. Thì em đang có suy nghĩ như vậy. Anh thì anh không thích cách của Nghĩa. Cách của Nghĩa là phản bác lại tất cả mọi người, giống như là bảo vệ em như là em của riêng Nghĩa. Nói chung anh thấy anh Đạt hôn em hay là ôm em này nọ anh cũng rất là bực, nhưng mà tại vì anh không có vai trò gì để anh có thể nói anh Đạt được. Anh có thể nói mà.
Nói gì giờ? Anh có thể nói là em chưa phải là bạn gái của anh Đạt mà tại sao anh lại hôn như vậy? Như vậy là không tốt. Tại vì thực sự thì sau khi anh Đạt hôn em thì em vui vẻ. Thành ra là anh Đạt cảm thấy là ok, anh Đạt sẽ có thể làm được việc đó. Nếu như mà anh Đạt hôn em mà xong em tỏ ra thái độ không thích lắm, thôi tự nhiên anh hôn em vậy rồi sau mấy bạn nam khác quan tâm em được thì chắc chắn anh Đạt sẽ bớt lại. Còn này anh Đạt thấy em vui thì anh làm sao mà anh nói được. Nhìn cũng bực chứ bộ, nhìn cũng bực chứ bộ. Em lại bị cái kiểu là vô tư á, cho nên là thấy ai giỡn thì mình giỡn lại thôi, chứ thật ra là cũng không phải là cái kiểu sao ta, kiểu là thích hay gì hay là yêu hay gì, mà kiểu là thấy người ta vui rồi mình muốn vui lại cho người ta, cảm giác tạo được sự thoải mái cho người ta. Vậy là anh hôn em là em là em hả? Không biết, nhưng mà tại vì anh Đạt á là ai anh cũng như vậy mà, không biết nữa, không biết nói làm sao, nhưng mà tại vì anh Đạt đối xử với từng người đều như nhau hết. Nè, thí dụ nè. Cái gì vậy? Và lý do chính để Phú có một nụ hôn bất ngờ với Tuyền là gì? Thực ra là Phú hơi ghen, hơi bực luôn. Thấy anh Đạt hôn như vậy thì không biết Tuyền thấy như thế nào, chứ Phú cũng thấy rất là không vui. Ngay từ những ngày đầu, Tuyền là cô gái được các chàng trai quan tâm nhất, đặc biệt là Nghĩa và Đạt. Tuyền, em đeo cái này xem. Đeo cái này coi. Dễ thương á. Anh mua hả? Được rồi. Nghĩa và Tuyền luôn có những giây phút rất tình cảm bên nhau. Bắt đầu cuộc hành trình đến giờ thì mình vẫn có cảm tình với lại Tuyền nhất là bởi vì mình cảm thấy là cô bé rất là trẻ trung năng động và nói chuyện rất là dễ thương và rất dễ dàng thoải mái để mình nói chuyện chia sẻ với nhau. Mình nghĩ là anh Đạt là có thể là một cặp đôi bí ẩn với Tuyền, nhưng mà mình cũng không dám chắc lắm, nhưng mà dường như là anh Đạt là chắc chắn rồi, còn người con gái thì mình cũng chưa xác định được. Và rất nhiều nghi ngờ Đạt và Tuyền là cặp đôi bí ẩn chính bởi những hành động vô cùng thân mật. Em chứ em thích làm gì? Em thích uống trà sữa mà không có chị này. Rồi. Phú tỏ ra ghen với hành động thân mật của Tuyền và Đạt nhưng không làm gì được. Ngày sau đó, Hôm nay Phú đi với Vi nhiều hơn và nghe được những cái tâm sự nhiều hơn. Nói chung là Phú nghe được nhiều cái mà Vi chưa từng chia sẻ với tất cả mọi người. Thì Phú sẽ có một cái phần quà riêng dành cho Vi. Đây, phần quà này là đúng tuổi của Vi là tuổi Mùi. Có thêm chữ An Bình. Phú và Tuyền lần đầu ghen ra mặt và cố tình chọc tức nhau. Xúc động. Tặng cái mà đẹp không? Đương nhiên. Mấy cái này Để mắt hơn đúng không? chị, cô chi vô dép. Cái này là cho vừa tay em. Tí nữa mình sẽ chụp hình hai cái tay mình. Đó, như vậy nè. Đó. Phú đành ngậm ngùi nhìn những hình ảnh thân mật này. Tất cả mọi nguyên nhân dẫn đến việc ghen đều có lý do. Phú với Tuyền quen nhau được hơn 1 năm rưỡi. Thì mình và Phú quen nhau trong trường hợp là cả hai cùng đi học tiếng Anh ở một trung tâm quận nhất. Xong rồi gặp nhau trong bữa đó, rồi về add Facebook nhau, rồi về nói chuyện, nhắn tin. Cái từ từ rủ nhau đi ăn uống, đi coi phim. Xong rồi bắt đầu có tình cảm, rồi hẹn hò. Ai là người đã tỏ tình trước? Phú. Nói chung là đi chơi rồi cũng hẹn hò rồi. Nói chung là lúc đó đứng nói chuyện rồi Phú có hỏi là em có đồng ý làm bạn gái anh không? Thì Tuyền kêu là để Tuyền Không. về suy nghĩ. Tuyền kêu là để Tuyền về suy nghĩ. Thì sau đó rồi tự động hai đứa dần dần tới với nhau. Ấn tượng đầu tiên của Phú về Tuyền á thì lúc mà gặp trong lớp tiếng Anh thì là một cô gái khá là xinh xắn, dễ thương, hơi nhút nhát một tí, hơi lười học một tí, nhưng mà nói chung là rất là vui. Ấn tượng đầu tiên về Phú là một anh chàng rất là BD. Tại vì ảnh kiểu như rất là con gái,
mà nói thì rất là nhiều, mà còn nhai nhai vui vui thì cứ nghĩ là chắc là có tính giống con gái cho nên là kiểu thân thiết như chị em. Cái đó là ấn tượng đầu tiên về Phú. Vậy làm thế nào mà từ thân thiết với chị em thành bạn gái? Tại vì sau nhiều lần tự nhiên thấy Phú về cứ hay bình luận Facebook, rồi hay nhắn tin, rồi rủ đi coi Phú làm, rồi rủ đi ăn, đi coi phim, thì nghĩ là chắc nếu mà là chị em thì chắc không tới mức như vậy đâu. Lý do mà Tuyền với Phú tham gia chương trình này, thứ nhất là tại Phú rủ. Thứ nhất là tại Phú rủ, Phú đăng ký mà không hề nói với Tuyền luôn. Thứ hai thì là Tuyền cảm thấy tham gia chương trình này thì cũng có ích. Thứ nhất là sẽ có cơ hội được một chuyến du lịch. Thứ hai thì sẽ thử thách được tình yêu của cả hai. Nè, thí dụ nè. Cái gì vậy? Cái này là khác, còn anh Đạt là... Thì cũng là bất ngờ, cũng là không bất ngờ thôi. Còn anh Đạt là giỡn mà. Cái này anh đâu phải giỡn đâu. Cũng một người hung thì gọi là giỡn, một người khác hung thì em gọi là không gọi là giỡn. Chứ vừa rồi của anh là cái gì? Nhưng mà anh đang nghiêm túc lắm. Đang đâu có nghiêm túc đâu. Anh vẫn không phải là không nghiêm túc, nhưng mà anh vẫn đang nói chuyện với em bình thường. Thì anh Đạt nhiều khi đang nói chuyện bình thường, anh Đạt cũng không em gì. Anh Đạt cũng không chị Yến mà. Thì lát anh lên anh không diễn nữa. Ok, vậy thì em sẽ có suy nghĩ là mọi người đang giỡn với nhau. Kỳ vậy trời, hung mà. Khi nào mà anh Đạt hung một mình em á thì em sẽ có suy nghĩ khác. Còn Không, ý là cái việc hung mà em thấy em có vẻ cho nó dễ dàng quá. Tùy tình cảm của em thôi. Em không phải là do tình cảm. Ép buộc ai được đâu. Không, thật ra em không phải là có tình cảm với anh Đạt, cũng không phải là có tình cảm với ai. Hiện tại em không có tình cảm sâu sắc với ai hết. Mọi người em đều coi như nhau hết. Em không có suy nghĩ về cái vấn đề tình cảm nhiều, cho nên là em thấy ai vô tư thoải mái thì em cũng vô tư thoải mái lại. Nhưng mà nếu mà sau khi anh nói như vậy á, thì em cũng thấy là em hơi sai, cho nên chắc là em sẽ điều chỉnh lại. Thì anh, việc mà em cư xử như thế nào đó là chuyện của em, anh không thể quyết định được. Thì em thấy nó sai thì nó sai, nhưng mà em thấy nó đúng thì em cứ việc làm theo cái mà em nghĩ là đúng. Em cảm thấy là những cái bạn nữ mà ở chung phòng với em á, khi mà không có những bạn nam á, có riêng em á, thì mọi người có suy nghĩ anh không phải là con trai 100%. Cho nên là mọi người, cả anh Đạt nữa, anh hiểu không? Mọi người đang suy nghĩ anh và cả anh Đạt luôn, không phải là con trai 100%. Vì tụi em suy nghĩ anh Đạt như vậy mà tụi em có thể để cho anh Đạt ôm hay hung này nọ, thì thực ra trước mắt mọi người hoặc là trước mắt người xem thì họ sẽ thấy là tụi em đang khá là dễ với cái anh này. Thì anh không muốn là tụi em bị mất đi cái sự gọi là sự tôn nghiêm của mình trong mắt người khác. Thành ra là anh góp ý như vậy thôi, còn tụi em xem như thế nào để mà tụi em có thể... Thì em đồng ý với cái góp ý của anh. Mọi người còn nói là anh đi chuyền trắng nữa. Mà em hỏi là tại sao lại biết Phú đi chuyền trắng. Thì chị Yến với lại mọi người bảo là tại vì ít có người con trai nào mà trắng bóc từ trong ra ngoài, từ trên xuống dưới như vậy hết. Ủa ghê, người ta trắng mà cũng bị đó, nói nữa. Cho nên là nhiều khi bây là giờ là đen rồi, hồi đó là còn trắng hơn nữa. Thì đó, nhiều khi là cái ngoại hình nó làm bị nghi ngờ. Anh đẹp quá, anh đẹp quá. Đúng rồi, cái nét của anh giống con gái á, cho nên là bị nghi ngờ nhiều. Mà em thì mỗi lần mà nói như vậy thì em chỉ biết ồ vậy hả thôi, mà không dám biết nói gì hết. Thực ra nếu mà anh như vậy thì anh cũng không tham gia chương trình này nữa đâu. Tại những cái thái độ của anh là thật. Em có cảm giác là anh hơi bực, hay là anh ghen với anh Đạt, hay là anh ghen với Nghĩa, đúng không? Em có thấy như vậy đúng không? Anh hay có nói lại Nghĩa. Thì đó, thành ra nếu mà anh không phải là tại vì trai thì anh sẽ không có những cảm xúc đó đâu. Về Sài Gòn thì em chắc là sẽ từ từ nói chuyện lại với mọi người, xong rồi sẽ cố gắng làm thay đổi mọi người đi. Thực sự là mới đầu thì không lo đâu, nhưng mà tới bây giờ thì cũng hơi lo ngại. Vì từ mến thì phải có thể dẫn đến thích, dẫn đến rất là nhiều những cái sau này. Tới thời điểm hiện tại á, thì tình cảm mình với Phú thì vẫn không có gì thay đổi. Đang rồi nói 30 phút nói luôn. Quá trời luôn. Gài móc khóa vô chưa? rồi. Dạ. Móc khóa gì? Móc khóa gì? Móc khóa anh tặng giờ họ móc khóa gì? Chưa gài. Giờ quyết định là ba đứa này yêu nhau luôn, yêu ba tay Hả? đúng rồi, tay ba luôn. Tay ba luôn. Khoan, Cái gì? Vậy là nếu như Rồi em với anh sao? anh Đạt khoan. Tay 4 à? Nếu như mà chuyện tình tay ba á, là đây là chương trình số đặc biệt, mà đặc biệt là có 3 người về chung nhà luôn đó. Giờ mình tỏ tình luôn đi, là 3 người được đi về liền luôn, khỏi tham gia tiếp mấy ngày sau. Đúng rồi. Ủa nãy giờ là 2 đứa đi chung hả? Dạ.
Thấy đi chung nhiều quá ghen. Tự nhiên đi chung. Để em chia sẻ luôn. Người ta đâu phải bạn gái anh đâu mà anh ghen. Cái buổi mà Sắp rồi. Cái buổi đầu á, khi phỏng vấn cuối ngày á, em có nói là em có rất nhiều thiện cảm với Vi, nhưng mà cuối ngày thì em đã nói là những cái người để lại ấn tượng nhiều nhất cho em á. Phú là đàn ông không nói rồi. Tuyền thì là Tuyền thì Ủa em nói em có ấn tượng với Vi là cái ngày đầu tiên Là em buổi có sáng. em có thiện cảm buổi sáng với có Vi. phỏng vấn hả? Mới buổi sáng là Thiện thiện cảm với cảm. Vi, tối Thiện thiện cảm. cảm với Tuyền. Tối là có ấn tượng, ngày khác hai từ khác nhau nha. Phú nghĩ là nếu mà Dũng muốn tiếp cận Tuyền thì Tuyền lại thích người ít nói. Tuyền có nói. Đấy là lý do tại sao Dũng mấy ngày hôm nay là cố gắng Đúng là rồi. tôi giữ nói đấy. Mấy ngày hôm nay thì không ít nói. Giữ nói. Em với chị là vô đây như là chị em song sinh vậy á. Nhưng mà Tuyền Ra khỏi chương trình là Tuyền có ơi, về giờ liền. nhưng mà như vậy cũng không tốt nha. Tại vì mình biết bản chất của ổng lúc đầu là nói nhiều rồi. Giờ ổng chỉ đang diễn để ổng tiếp cận em. Rồi sau khi ổng tiếp cận thành công ổng sẽ bùng nổ lại. Đâu nhưng mà anh đẹp. Chị mới nói ngày thứ nhất mà rồi qua ngày thứ hai, thứ ba thì nó là anh Đúng ấn tượng rồi. hai. Em nghĩ á là 10 ngày tuy là nó không dài nhưng mà đủ để nó thể hiện được cũng phải đến 30-40% của một cái tính cách của người kia rồi. Một con người nó khó những cái tính cách mà họ đang có. 30-40 thôi hả? 30-40 thôi. Phú nghĩ là chừng 3 ngày tiếp xúc thân mật như tụi mình á thì biết chừng phải 3 50, ngày là mình 60 biết phải 70%. 70% rồi. Đi tìm mấy người kia đi. Rồi đi về nữa chứ trễ quá rồi. Kìa hai người kia kìa. Đi Tuyền, mình đi tìm em. Ủa mình còn 3 người nữa đúng không? Đi anh Phú, mình đi anh. Em nói là gu em bên kia rồi mà. Ở đâu? Đâu? Em làm hôm nay Tuyền mà. Dũng. Khi mà Tuyền bị tấn công bởi Dũng hoặc là anh Đạt thì Phú cảm thấy rất là khó chịu và muốn phản kháng, nhưng mà thực ra mình không có một cái vai trò gì trong một cái mối quan hệ với Tuyền để mình có thể phản kháng được lại với hai người kia. Dũng nếu là con gái là sẽ đi với Phú. Đúng rồi đó. Thì bây giờ hai người mình đi với anh Phú nè. Thôi ok, đồng ý. Kìa. Cái đấu gì đâu. Làm gì mà nhạt nhẽo. Em biết không, ba bọn anh ngồi ấy đầu tiên là nhìn trời, nhìn hồ cũng đủ để tìm cái lý do để nói. Lúc nãy em mới đi nói chuyện với anh, em thấy anh có nhạt nhẽo không? Không, mặn mà lắm. Yeah. Mặn mà luôn à? Không những mặn mà mặn mồi luôn. Tôi còn biết được Hơi là cay người xíu nha, mặn vừa mặn cay xong có chua nữa không? Có luôn. Thì đúng là chanh muối rồi đó. bắt đầu nói nhiều rồi đó. Nè, không những tôi mặn mà tôi còn biết là có mấy người đồn tôi đi chuyền trắng. Tôi không hề chuyền trắng, tôi đính chính ở đây là chuyền tôi trắng trắng từ nhỏ tới lớn mà tôi đi làm đã đen bớt rồi, không hề chuyền trắng. Người ta có quyền đồn. Ta có quyền Ủa, đi mà. quyền tôi đính chính. Tôi có quyền tôi đính chính. Bây giờ gì? Có thiệt mình sẽ không việc như này nữa, lên xe đi anh nó buồn. Ủa thiệt luôn hả? Không khí trong xe thì luôn sôi nổi và nhân vật được soi nhiều nhất là Đạt. Chính như anh Đạt xuất hiện, đúng là người xuất hiện cuối cùng của khác được ai cũng quý ha. Anh Đạt là một cái người mà đã gom góp hết, cướp hết Tất cả nữ 4 bạn nữ của đúng rồi, cái cướp chiếc bạn xe nữ. này nè. Về nhân tướng học đó thì anh Đạt có vẻ dễ thương, nhưng mà anh Đạt là một người cực kỳ xảo quyệt. Đã Anh là người xảo quyệt. Thể Không. hiện quá gì? Thường những người dễ thương như vậy mới gọi là xảo quyệt đó. Ê, có gì ăn không các bạn? Tôi đói bụng quá. Nè, như Yến thể hiện ra là Yến lanh mà lanh chanh nói nhiều luôn á, nhưng mà thực ra Yến là người vậy luôn đó. Tôi không nói nửa lời thế à? Mở nhạc cho anh. Dạ. Hôm nay nói chung là lúc mà trên xe á, thì mình với anh Đạt nói chuyện riêng với nhau rất là nhiều. Mà lúc đó thì cái mic hình như là bị tắt, cho nên là hình như là chương trình không nghe được. Thì anh Đạt có nói một câu á, thì chỉ có mình nghe thôi, là anh thích em nhiều lắm. Anh Đạt có nói như vậy. Nếu mà anh Đạt có thật sự là có tình cảm với em hay không thì em cũng sẽ cần anh Đạt nghiêm túc hơn và không nên giỡn quá nhiều về những cái hành động đó. Sau hôm nay thì mình lại thích Tuyền nhất. Thì như mình nói hôm trước mình cũng hơi nghi là Tuyền đang là một trong cặp đôi bí ẩn của chương trình á. Nhưng mà kệ, thì mình
bắt đầu mình có cảm tình rồi thì mình cứ tìm hiểu coi xem như thế nào, rồi xem có dấu hiệu gì nữa hay không thì mình tính tiếp. Một cảm giác anh biết anh sẽ trở lại, dù hai đứa cố gắng quên nhau mỗi ngày, và dù có xa khoảng cách, dù là thời gian, chỉ cần mình vẫn yêu sẽ tìm nhau. Viết lên lại một đoạn kết mới, trọn vẹn yêu thương như chưa bắt đầu. Ngày ấy em để anh ra đi vội vàng, đánh mất nhau mới thấy tim đau ngỡ ngàng. Hay quá. Nice voice. Bài này nghe thì có vẻ buồn nhưng mà là một cái kết có hậu nha mọi người. Happy ending là còn yêu thì chắc chắn là cuối cùng cũng sẽ quay về với nhau. Đúng rồi, nghe cái tên. Yeah. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe. Cảm ơn anh đã hát cho mọi người nghe. Ngôi nhà chung đã sáng đèn, sẵn sàng chào đón các chàng trai cô gái có một trải nghiệm thú vị tại đây. Phú tỏ ra ghen và cảnh tỉnh Tuyền trong mối quan hệ với Đạt và Nghĩa. Tuyền vẫn khẳng định chưa có tình cảm với ai. Liệu cặp đôi bí ẩn sẽ vượt qua những thử thách trong tình yêu thế nào? Cả Nghĩa và Đạt đều đang hướng tình cảm cho Tuyền và muốn tìm hiểu nhiều hơn trong thời gian tới. Vi vẫn chưa thực sự mở lòng và dành tình cảm cho chàng trai nào. Yến quá cá tính khiến các chàng trai khó tiếp cận. Câu chuyện tình cảm giữa các thành viên sẽ diễn biến như thế nào? Mời các bạn đón xem vào tuần sau.